stuff, few slides more. Giờ mình sẽ tiếp tục cái phần khớp cắn. And let's change the subject. So, in general words, the term normal occlusion is kind of static occlusion, okay? Micrometric observation of the occlusion. Thì nếu mà người ta hiểu về cái nghĩa khớp cắn thông thường thôi á, thì thuật ngữ này nó có nghĩa là một cái tình trạng khớp cắn tĩnh. So the arches of active and passive eccentric are inside each other, concord with each other. Có nghĩa là cái múi răng này khớp với cái răng kia. The active arch of the mandible is defined by the margins of the front teeth, the tips of canines, and the buccal cusp tips of premolars and molars. Thì cái ở hàm dưới á, thì cái cung gọi là active là cái cung mà những cái thuộc về chịu lực, thì nó thường là ở bờ cắn của các răng trước, đỉnh múi của răng nanh, múi ngoài của răng cối nhỏ và răng cối lớn. I think I have no question. Okay. Tôi nghĩ là cái này rõ rồi, không có gì để phải hỏi nữa. The passive arch on the maxilla is defined by the marginal ridge of the front teeth, the mesomarginal ridge of canines, the mesodistal marginal ridge of premolars and molars, and the central grooves of the molars. Còn cái cung passive của cái hàm trên á, thì được định nghĩa là g bên cái phần g bên của các răng, g gần của răng nanh, g gần và g xa của răng cối nhỏ và răng cối lớn, và cái trũng giữa của răng cối lớn. The teeth are in 1-to-2 relationship. The lower first tooth and the upper first last molar have only one antagonist, so these ones are in 1-to-1, but the other dentition are just 1-to-2. Thì cái răng á, thì thường một răng, nó trong quan hệ 1-2, có nghĩa là một răng nó khớp với hai răng, thì chỉ có là cái răng gọi là cửa hàm dưới nha, cái răng cửa hàm dưới với lại cái răng cối hàm trên mà sau cùng á, là nó chỉ có khớp với một răng. The aesthetic functional arch is in positive labial buccal overbite and offers adequate functional and controlling space for the mandible. Thì cái cung chức năng thẩm mỹ là được định nghĩa là cái nó tạo ra cái độ cắn phủ ở phía mặt ngoài, và nó cho một cái khoảng không về chức năng và có thể kiểm soát được cho hàm dưới. Here is interesting to observe that people make sometimes veneers and things like this and never respect this. Okay, so this is a big problem. Thì ở đây là những cái này nó thuộc những cái khái niệm lâu rồi, nhưng mà nhiều khi người ta làm ra xong người ta không có tôn trọng nó, nên nó là vấn đề. The upper active lingual partial arch intercuspates into distal grooves of the lower molars in 1-to-1. Là cái cung active ở cái mặt trong của cái hàm trên đó, là nó khớp với cái trũng phía xa của răng cối lớn hàm dưới ở cái mối tương quan 1-1, có nghĩa là một cái này khớp với một kia. This is when we look from inside. Có nghĩa là khi mà mình nhìn từ phía mặt trong á, mình thấy là cái nó khớp vào cái trũng xa của răng cối dưới. So
The lower lingual partial arch protects the tongue during functional movements. Và cái phần mà một phần ở phía trong của cái hàm dưới nó sẽ bảo vệ lưỡi trong quá trình thực hiện chức năng. Có nghĩa là cái múi phía trong của cái răng hàm dưới á, nó sẽ bảo vệ lưỡi. In the front teeth, K9 to K9, demonstrate individual degrees of inclination and relationships with the upper front teeth, because this is a kind of compensation depending on the way you finish your case. Thì cái mối tương quan từ răng ba này tới răng ba kia, gọi là cái nhóm răng trước á, là nó có cái góc độ nghiêng và cái liên quan với cái răng hàm trên, tùy thuộc vào từng người. I would write, I put a little reminding here and I didn't finish. So the number 9 wouldn't be lower canines, must be always with positive leeway, because if you have canine prematurity, the mandible always rotates to the opposite side. Can you say that again? Sure. The canines must be always in a positive relation, so overjet relation, because they are the last ones to work in the side movement. And if we don't have that leeway, that this overjet, the mandible will have prematurities in that side, if it happens one side only, or if it happens two sides only, together. The mandible always slide back on the opposite side of that premature contact. Thì nó là cái răng ba hàm dưới á, nó phải là có cái độ gọi là cắn phủ, cắn chì dương, bởi vì nó sẽ khớp vào trong. Còn nếu mà nó nằm ra ngoài thì nó sẽ thành một cái cản trở, và cái hàm dưới nó sẽ thành một tiếp xúc sớm, và cái hàm dưới nó sẽ trượt qua bên kia. I put another reminder here, which is the lower first premolar. The lower first premolar works as a very important reclusive guidance to the system, and also helps stabilize the mandible vertically. Và cái răng số 4 hàm dưới là cái răng đóng vai trò hướng dẫn lui sau, và là đóng vai trò ổn định cái vị trí của hàm dưới. So I made a summary of our conversation in one slide. Thì thầy đã tóm tắt hết những cái gì mà mình mô tả và mình thảo luận trong slide này. This is why I didn't talk about this yesterday. It's going to make sense to do this morning, so you can remind after your digestion during the night. Thì hôm qua thầy không có cho cái slide này, bởi vì thầy muốn là tối qua về mình tiêu hóa hết những kiến thức ngày hôm qua, để hôm nay mình mới hiểu được cái slide này. Any question here? It's completely different thing than say the 6 keys of Andrews or something like this. Forget those old stuff. This is museum, okay? Thì chúng ta, những cái khái niệm này nó hoàn toàn khác với lại 6 chìa khóa khớp cắn của Andrew. Thì những cái đó nó giống như là được trưng bày trong viện bảo tàng á. Put in the museum. This was nice, but museum. Same thing happens on the angle classification. It's just so simple that we're almost ready to put this in the museum. Cũng như là phân loại khớp cắn theo angle thì nó cũng hay, nhưng mà giờ nó đơn giản quá, nên là kiểu như lỗi thời rồi đó, bỏ nó vô viện bảo tàng á. Problem is that we use this every day, so this is maybe going to stay. But you need to understand that. So các anh chị có lúc mà thầy dạy thầy có nói tại sao nó gọi là active art với lại passive art không? Tại mấy cái thuật ngữ đó thấy nó cũng là lạ. Everything Có okay? không? Okay. So why you call it like active art and passive art? Active arch is active the one like for that really intercuspates into
a groove or marginal ridge on the upper or lower. So this is the one that really goes and stand on the position. The passive is the cuspids or the portion of the marginal ridge that's not really working when the patient goes eccentric. So we have an active centric, and the passive centric is not really working, it's not really in contact when the patient closes eccentric. Cái cung active là những cái mà cái chỗ mà nó sẽ là giống như là cái chỗ mà khi bệnh nhân cắn lại á, là nó sẽ chịu cái lực. Còn passive á, là khi mà bệnh nhân cắn lại á, thì những cái chỗ đó nó không có chịu lực. Anything else? For me turn the page. Can you put the picture? Yes, I will put the to picture. illustrate. Then we'll see better. Yeah, we see it better. Yes. Oh, too quick. Maybe this is automatic. Yeah. Why I put this automatic? Animation. Yeah. So, the functional architecture of human dental arches as a result of ontogenic development. So functional lines, as you just asked me, the complicated relation of human non-abraded dental arches is better defined, so-called functional lines, so it's okay, this is just semantic. Functional lines have to observe first in ICP, on the mandible, and on the mandible, in which is the dynamic part of the system. Yeah, so let me explain this. So, the active centric of the lower arch, it's good to be observed in the mandible on centric or in maximal intercuspation, let's say like this, because the mandible is the movable bone. Okay? So the dynamic of the system depends only on the mandible, okay, in terms of movement, of course. Thì cái thầy đang nói về cái active centric của cái hàm dưới á, là mình sẽ quan sát những cái chỗ điểm chạm khớp ở cái khớp cắn lồng mũi tối đa, bởi vì hàm dưới là một cái xương di động và cái hệ thống đó nó động do cái vận động của cái hàm dưới. So when the patient's ICP in maximal intercuspation, you can see the line of occlusion in the mandible. So if you pick articulator paper, boom, and you ask the patient go ICP, you see the cusps that want to work. Thì khi mà mình yêu cầu bệnh nhân cắn lại ở lồng mũi tối đa, ví dụ như mình để giấy cắn vào giữa hai chân răng, mình cho bệnh nhân cắn lại, thì mình thấy nó sẽ in những cái đường cắn khớp ở trên cái mặt nhai. The full arch congruence can only happen between active and passive centric arch. Active in a passive centric arch. So it means that when you close, you have one side active and certainly another side passive. You cannot have both. So when you put your articulator paper, you see only the active. The passive doesn't work in here unless the patient makes side movement. But in just ICP, you see only the active. Thì khi mà mình để giấy cắn lên cho bệnh nhân cắn lại ở lồng mũi tối đa, là chỉ có những cái vị trí mà nó active á, nó mới chạm khớp với răng trên răng dưới. Còn những cái vị trí passive á, là nó không có chạm. Mà để cho những cái vị trí passive nó chạm á, là mình phải cho hướng dẫn vận động qua.
Definition of intercuspation of dental arches from buccal upper arch only observation is impossible. I told you this many times yesterday, so I will insist again. Occlusion should never be observed from buccal aspect. This is not occlusion. This is absolutely aesthetic line, and that's it. So you cannot see occlusion. There's nothing in occlusion from the buccal aspect. Thì cái định nghĩa là cái sự lồng múi của cái cung răng mà mình chỉ quan sát từ mặt ngoài thôi á là không thể. Có nghĩa là nếu mình chỉ quan sát ở phía ngoài và mình định nghĩa về cái sự lồng múi của các răng thì không đủ, mà mình phải quan sát từ phía trong. The upper interrupted lingual arch, this is Professor Germany translation, is also key for arch relation. It means that the posterior teeth, okay, so bicuspids to molar. So this is like a partial arch, okay? It's also key for arch interrelation. So depending how is the rotation, how is this position in the arch, if this form an arc or not, coordinated or not, so you can go into 1-to-2 relation. If this upper partial arch is in bad position, you cannot get 1-to-2. This is what I want to say. Ý nghĩa của cái câu cuối á, có nghĩa là cái phân nhóm của các răng sau á, từ răng cối nhỏ tới răng cối lớn là cái cung mà nó không liên tục, nhưng mà nó là cái chìa khóa cho cái mối liên quan hệ hai hàm. Có nghĩa là nếu cái răng này nó hàm trên nó có cái tương đồng, có khớp với hàm dưới thì nó sẽ có cái mối liên quan tốt. Còn nếu mà cái răng sau mình bị xoay, bị nghiêng á, thì cái cung mà phân đoạn cái vùng răng sau á, nó sẽ không có đưa vào cái khớp cắn tốt. Here is exactly what I'm talking about. From the buccal aspect, I can see this 1-to-2 relationship. Thì ở đây á, là cái ý là mối quan hệ 1-2, có nghĩa là một cái răng nó sẽ ăn khớp với hai cái răng. So something like one upper tooth for two lower teeth, or one lower tooth for two upper teeth. Nghĩa là một răng trên thì sẽ khớp với hai răng dưới, một răng dưới khớp với hai răng trên. So it's 1 against 2. Yeah. And except second molar, because there's no, if you have third molar in occlusion, okay, gonna be 1-to-2. But the last one here in this picture is second molar, so it's 1-to-1. Ngoại trừ là cái răng số 7 hàm trên, thì nếu mà có răng số 8 hàm trên thì đó sẽ là cái răng số 8 hàm trên, đó là cái răng tận cùng của cái hàm trên, chỉ có khớp với một răng hàm dưới. And here is from where we should observe real occlusion. Now I can see occlusion. Và đây là cái khớp cắn mà chúng ta nên quan sát là từ phía trong. And you can see what? That this active centric cusp are locating to the lower premolars distal fossa. Okay, active centric cusp on the molar and bicuspid. Okay. Thì cái active centric cusp là cái múi chịu trung tâm mà chủ động á, là nó được nằm ở cái răng cối nhỏ hàm dưới và cái hố phía xa. And also to the lower molar central fossa. Cũng là ở cái trũng giữa của răng cối lớn hàm dưới. In 1-to-1. Ở cái mối quan hệ 1-1. It's from inside, the observation is different. Bởi vì từ phía trong á, thì mình sẽ có cái mối quan sát khác tốt hơn. So, if you want to finish good your case, this is the way you should put cuspid fossa.
Nếu mà chúng ta muốn hoàn tất tốt một cái ca là ở đây mà cái mục tiêu mà mình sẽ nhắm đến. Now for my good friends who loves to practice orthodontics here. Thì ở đây là cho những cái người bạn tốt mà muốn thực hành chỉnh nha tốt. How should we finish the upper posterior dentition? Thì khi mà chúng ta kết thúc cái điều chỉnh cái răng hàm trên, How can you make finish like this? làm sao chúng ta có thể kết thúc như thế này? You have your case, you look from inside, Thì mình lấy mẫu hàm ra rồi mình nhìn từ phía trong. the cuspids are not in the fossa. Cái múi nó không có nằm trong cái trũng. What should you do? Thì chúng ta làm gì? Adjust the torque. Exactly, so I need to make what torque? Positive torque. Positive torque. Because I need to make the cuspid goes in the fossa. Thì Okay. cho cái độ tọt dương ở răng trên thì cái múi trong nó sẽ khớp vô trong cái trũng rãnh. And what about the lower to facilitate this cuspid fossa? How should be the lower posterior teeth position? Còn cái độ tọt của các răng sau hàm dưới thì như thế nào? Negative. Negative. Hơi tọt âm. Yeah, that's it. From more torque in the posterior, for lesser torque and a little bit more anterior, except in canine, okay? Just bicuspid, first molar, second molar. Thì cái răng nanh thì mình ngoại trừ ra, nhưng mà từ các răng gối nhỏ thì mình tọt từ từ thêm hàm trên thì dương, còn hàm dưới thì cái tọt âm để cho nó khớp cái phần múi vô cái trũng rãnh hàm trên. Understand? And the brackets you usually buy in the companies, they have negative torque in the upper. Nhưng mà những cái mắc cài của công ty á, thì họ thường có độ tọt âm ở hàm trên. It seems these doctors never study occlusion in the life. Thì những cái người đó là họ chưa có nghiên cứu về khớp cắn. And again, I challenge you. Okay, yesterday I offered a couple of beers. Today I'm going to offer $100. $100 for the people, someone here that can find an orthodontic journal, a finishing picture or a beginning picture of your case, the cases with this aspect. Thì thầy treo giải là hôm qua là đãi đi uống bia, còn hôm nay là cho $100 ai mà tìm ra được cái bài nào mà bắt đầu kết thúc ca có cái hình chụp khớp cắn ở mặt trong. $100, huh? $100. We can make a party. $100. So, if you have your articulator paper and ask the patient, bite in ICP. Nếu chúng ta đưa giấy cắn vào và nói bệnh nhân cắn ở lòng múi tối đa. This is what you should see. Đây là cái dấu cắn mà mình mong muốn thấy nè. In the posterior. Ở răng sau. Okay? This point. And that's the active centric on the lower. Active centric on the lower. Okay? And the passive on the upper. Active centric ở hàm dưới và passive centric ở hàm trên. So we have this point. Make a line.
Thì từ những cái điểm chạm khớp mình nối với nhau thành một đường. And now, if I ask the patient, oh, move to the side, lateral occlusion. Và bây giờ mình yêu cầu bệnh nhân trượt qua một bên. This is in German. Let me try to help you. Medial occlusion side, okay, is this side here. When the patient goes to the opposite side, so this condyle moving to the medial area, so the medial occlusion side. You can point on the screen. Medial occlusion side, Medial occlusion là cái bên because the trượt. mandible is moving here. Cái kiểu như là bên đây trượt qua đây, và bên đây là bên làm việc, đúng không ạ? When the mandible goes to the patient's Bên làm left việc side, và bệnh nhân qua bên trái, the medial occlusion is on the right. thì cái medial occlusion đó là nó bên phải. Okay, and now the patient goes here and get back. So, good. The other side is like this. Lateral occlusion. Lateral occlusion là giống như là cái bên mà hàm dưới nó trượt về là cái bên làm việc, còn bên kia là bên không làm việc. Đại khái là như vậy đó. Don't ask me too much because my German is stopping here and here. Okay. And then lateral traction. I don't know. Retrusion is really difficult movement to happen. Okay, so you usually don't make retrusion unless some prematurity happens. Cái này là bên lùi hàm về phía sau. But retrusion also happens on top of the molar transverse ridge. Thì nó lùi hàm thì nó bắt đầu nó sẽ trượt và nó chạm vào cái gờ chéo ở hàm của cái răng sau hàm trên. And here you see protrusion. Còn đây là đưa hàm ra trước. Slides on top of incisors and a little bit canines as well. And retrusion or retraction after the protrusion. Thì khi mà đưa hàm ra trước á, thì các răng hàm dưới nó sẽ chạm vào rìa cắn của các răng cửa và một phần đỉnh cuối của răng nanh. And here is the maximum intercuspation position. Và đây là vị trí lòng mũi tối đa. Here what I say about medial occlusion. Ở đây là trượt sang bên. So when the patient makes lateral occlusion to the right side, we have a medial occlusion left of the condyle. Thì khi mà bệnh nhân trượt hàm qua bên phải thì có một cái lồi cầu ở bên trái á, là nó sẽ kiểu như là nó xoay vào phía trong á. And this one basically moves rotating and doesn't move too much. But here you see that if you make a curve here, if you trace a line, this condyle goes medially as well. It means that this is not a bad movement, this is a natural movement. Thì khi mà mình trượt hàm qua bên phải thì cái bên phải là cái bên mà làm việc, thì cái lồi cầu bên phải nó không có di động cái đoạn đường dài như là bên trái. Bên trái nó sẽ di động cái đoạn đường dài hơn và nó đi vào phía bên trong. Thì cái điều này không phải là tốt, không phải là xấu, mà chính là cái vận động của cái hàm dưới thôi. Many times when we trace conography, in the beginners, many students make a confusion here that this is a delta Y movement, but this is not Y movement. It's the pathway of the Bennett. So this is normal movement. Thì khi mà vẽ lồi cầu đồ thì lúc đầu nhiều học viên sẽ bị nhầm lẫn á. Thì cái đoạn đường đó không phải là đi theo cái trục Y, mà nó chỉ là cái đường đi, cái vận động Bennett của lồi cầu thôi.
here, protrusion, retrusion, pure protrusion, retrusion. Cái này là đưa trước và lui sau. So to calculate the sagittal condylar inclination, the computer used two movements, open, close, and protrusion, retrusion, because this is the one, those are the ones that's really